Xin chào các bạn, rất vui được gặp lại trên kênh của mình. Có nhiều cách trồng và nhiều cách chăm sóc khác nhau, nhưng để giúp chúng ta tiết kiệm được thời gian chăm sóc, mình đã có chia sẻ được rất nhiều cách để giúp cho các bạn có được những cây hoa lan khỏe mạnh với những bông hoa nở đẹp rực rỡ hơn. Và hôm nay một cách trồng mới mình chia sẻ đến các bạn, đó chính là trồng bán thủy canh không cần tưới. Sẽ giúp cho cây của chúng ta phát triển rất mạnh mẽ với những bông hoa tươi đẹp rực rỡ hơn. Mời các bạn cùng xem. Dùng những chai nhựa đã qua sử dụng, các bạn sẽ cắt ngang đây. Và phần này mình để chứa nước, phần này các bạn sẽ làm chậu. Dùng mũi khoét, chúng ta sẽ khoét những vị trí ở đây. Với những chậu hoa lan mua về, các bạn sẽ bóp nhẹ chậu nhựa. Mình sẽ giữ cố định phần gốc và lấy chậu ra. Chúng ta sẽ bỏ hết những lớp rêu này ra. Vì những chậu lan này được trồng trong môi trường công nghiệp, là môi trường được điều khiển bằng nhiệt độ, độ ẩm, ánh sáng rất lý tưởng cho những cây hoa lan. Khi chúng ta đem về, môi trường đã bị thay đổi và làm cho những chiếc rễ này sẽ bị héo khô lại. Nhưng các bạn yên tâm, khi chúng ta chăm sóc trong một khoảng thời gian, cây sẽ phù hợp với môi trường mới và sẽ rất nhanh phát triển. Các bạn sẽ cắt bỏ những rễ bị hư. Sau đó các bạn sẽ rửa sạch bộ rễ. Trồng trong môi trường bán thủy canh, do đó sẽ thường xuyên tiếp xúc với nước, và các bạn sẽ dùng hạt đất nung thoáng khí. Chúng ta sẽ cho vào đây. Và các bạn chỉ cho đến vị trí này, nước sẽ nằm ngang vị trí này. Để đặt cây lan vào đây. Sau đó các bạn sẽ cho hạt đất nung vào xung quanh chậu. Với cách trồng đơn giản này, các bạn sẽ tiết kiệm được thời gian chăm sóc rất nhiều. Vì phần rễ nằm ở vị trí này, do đó khi chúng ta đặt vào chậu nước, chỉ có một phần của đáy chậu tiếp xúc với nước. Do đó các bạn sẽ yên tâm, phần lõi của cây lan sẽ không bị hư. Các bạn sẽ tưới nước cho chậu cây. Và chúng ta chỉ tưới một lần, những lần sau các bạn sẽ không cần phải tưới nữa. Và mình sẽ cho nước vào đây. Sau đó các bạn sẽ đặt chậu cây vào. Với cách trồng này, các bạn sẽ cho mực nước ngập một phần của đáy chậu. Và nước sẽ tự động hút lên, giúp cho độ ẩm trong chậu luôn được duy trì. Và chúng ta sẽ không cần phải tưới nữa. Khi nước trong bình bị vơi đi, các bạn nhớ bổ sung thêm để giúp cho phần chất trồng luôn ở trạng thái giữ ẩm. Cây của chúng ta sẽ sinh trưởng, phát triển mạnh hơn. Sẽ đặt cây ở nơi mát, có ánh sáng, thoáng gió. Và đó là điều kiện tuyệt vời để những cây hoa lan sinh trưởng, phát triển mạnh hơn. Đây là cây hoa lan mình đã trồng theo phương pháp này. Hiện tại cây đã phát triển rất nhanh. Vì lan là dòng nhiệt đới,
Nhu cầu độ ẩm đòi hỏi rất cao. Thường độ ẩm trong môi trường và trong cuộc sống của chúng ta đều dưới mức cần thiết để duy trì sự phát triển của cây. Nên khi độ ẩm được duy trì tốt, rễ sẽ phát triển rất nhanh. Và đối với hoa lan, rễ đóng một vai trò rất quan trọng. Khi những chiếc rễ phát triển mạnh, sẽ góp phần giúp cho cây của chúng ta thực hiện quá trình trao đổi chất, hấp thụ những loại phân bón hữu cơ và nước rất tốt. Với cách trồng đơn giản này, chúng ta sẽ có được những cây hoa lan mau phát triển hơn, hoa nở rực rỡ đậm màu, lâu tàn hơn. Và từ những mầm hoa đã tàn, luôn có những đợt hoa tiếp theo trên những mầm hoa này. Và đây là chậu hoa lan mình đã trồng theo cách này. Hiện tại những chiếc rễ đã phát triển rất nhanh, cây khỏe mạnh. Và khi các bạn chăm sóc tốt, cây của chúng ta sẽ có nhiều bông hoa tươi đẹp rực rỡ hơn. Và những mầm hoa đã tàn thì sẽ có những đợt hoa tiếp theo từ cách trồng này. Vị trí đặt chậu cây rất quan trọng khi chúng ta trồng những cây hoa lan. Các bạn đặt chậu cây ở những nơi mát thoáng gió, có ánh sáng nhẹ sẽ giúp cho những bông hoa luôn tươi đẹp, đậm màu, hoa nở sẽ lâu tàn hơn. Còn khi các bạn đặt chậu cây ở những nơi có ánh sáng nhiều, nắng chiếu trực tiếp lên lá, làm cho những chiếc lá này rất dễ bị vàng. Và đây cũng là một trong những chậu hoa lan mình đã trồng theo phương pháp mới. Các bạn có thể xem thêm trên kênh của mình. Hiện tại những chiếc rễ đã phát triển rất nhanh vì độ ẩm luôn được duy trì. Những chiếc lá non phát triển xanh tươi tốt. Chậu hoa lan này cũng vậy, chiếc lá sẽ cứng cáp, phát triển mạnh hơn. Bằng nhiều cách trồng và nhiều cách chăm sóc khác nhau, các bạn có thể lựa chọn cho riêng mình những cách trồng phù hợp để chúng ta luôn có được những cây hoa lan sinh trưởng và phát triển khỏe mạnh. Do độ ẩm luôn được duy trì nên những cây hoa lan khi chúng ta trồng theo phương pháp này, những chiếc lá luôn xanh tươi tốt, khỏe mạnh, cứng cáp hơn, dài hơn so với các bạn trồng trên những loại chậu bình thường. Và đây là một ưu điểm tuyệt vời nhất của cách trồng bán thủy canh không cần tưới. Những chiếc lá non mới ra phát triển rất mạnh, xanh tươi tốt. Và điều đó sẽ giúp cho các bạn có được những bông hoa tươi đẹp rực rỡ. Khi hoa nở màu sắc sẽ đậm, lâu tàn hơn, hoa nở sẽ dồi dào hơn. Từ những bình nhựa đã qua sử dụng, chúng ta vẫn có thể tái chế lại để làm những chậu trồng bán thủy canh không cần tưới, giúp các bạn có được những bông hoa tươi đẹp rực rỡ hơn trong khu vườn nhà mình. Mình xin tạm dừng tại đây. Yêu quý mình, các bạn nhớ like, chia sẻ và nhớ nhấn chuông để tiện theo dõi. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công trong việc trồng và chăm sóc những cây hoa lan tại nhà.